Xin chào quý vị và các bạn. Chào mừng các bạn đã trở lại với Xuống TV. Trước mắt các bạn đây là những đóa hoa hồng. Hôm nay mình sẽ dùng kính hiển vi zoom lên 100 lần thì xem những đóa hoa xinh tươi này xem nó sẽ như thế nào nhé. Các bạn cùng Xuống TV khám phá nhé. Đây, các bạn thấy chưa? Đây là dụng cụ của chúng ta. Đây là những bông hoa. Và đây là nhân vật chính. Chúng ta sẽ dùng kính hiển vi để soi những bông hoa này xem những bông hoa này có gì đặc biệt và nó lại đẹp như này nha. Đây là một chiếc kính hiển vi, mình sẽ lắp nó vào điện thoại để soi những cái bông hoa này xem nó có gì đặc biệt nhé. Đấy. Đây là bông hoa màu tím, có nhụy màu vàng, rất chi là đẹp. Còn đây là những bông hoa hồng. Và chúng ta bây giờ sẽ dùng kính hiển vi soi nhé. Đây là cánh của một bông hoa hồng, nó mịn màng như làn da của chúng ta. Nó rất kỳ diệu đúng không các bạn? Các bạn thấy nó đẹp chưa? Mình sẽ quay chậm chậm cho các bạn xem nhé. Bây giờ chúng ta sẽ khám phá bên trong chiếc nhụy hoa hồng xem nó có gì đặc biệt. Đây các bạn thấy chưa? Nhụy hoa này nó có cả mật đấy, để thu hút các loài ong bướm côn trùng. Đấy, các bạn nhìn thấy những cục mật chưa? Đây là những cục mật trong nhụy hoa. Côn trùng sẽ đến lấy, đặc biệt là loài ong sẽ đến lấy những mật này về để làm thức ăn. Ok, nó rất chi là tuyệt vời. Wow, đấy, trên như đấy là nó có một ít mặt ở trên đấy đấy. Các bạn thấy chưa? Ở trên nhụy hoa. Nó rất là đẹp. Khi phóng to các bạn nhìn thấy nó đẹp không? Các bạn nếu mà muốn phóng to cái gì thì hãy comment bên dưới nhé, mình sẽ phóng to cho các bạn xem để các bạn khám phá cùng với Xuống TV. Các bạn mà nếu thấy hay thì hãy chia sẻ video cho Xuống TV nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bây giờ chúng ta sẽ khám phá một bông hoa màu tím. Đây là cánh của nó. Cánh của nó nhìn như một cái lưỡi. Nhưng mà nó là màu tím à? Màu tím. Nó rất là đẹp. Nó giống như một cái lưỡi rất là dài. Bây giờ chúng ta sẽ khám phá cái nhụy bên trong nhé. Đó, các bạn nhìn xem, nó thật tầng lớp lớp như cái quả luôn, như quả bông xôi. Các bạn thấy đẹp chưa? Đây là nhụy của bông hoa tím ấy. Hoa tím hình như là hoa cúc thì phải. Hoa cúc mà. Đây là điều tuyệt vời chúng ta được nhìn thấy. Nó rất là tuyệt. Nó như quả chuối luôn. Khi zoom lên 100 lần thì những nhụy hoa này rất là tuyệt, nó như một tác phẩm nghệ thuật. Đấy, các bạn thấy nhìn chưa? Như các quả chuối nó xếp chồng với nhau. Nó như giống như quả măng cụt.
nói đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ khám phá xem chiếc cánh hoa hồng này nó có gì đặc biệt nhé. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Nó như một bản đồ luôn. Đấy. Chiếc nén này có tác dụng là hấp thụ ánh sáng. Các bạn thấy nó tuyệt vời chưa? Nó giống như một con đường. Nó là những con đường, nó như một cái bản đồ nữa. Giờ chúng ta sẽ khám phá cái nụ màu hoa màu tím, màu cúc tím đấy nhé. Và các bạn nhìn xem nó nhìn như là một con quái vật nó đang ngậm cái gì trong. Ở đây là cái răng. đây, kiểu như là răng luôn. Các bạn thấy thú vị chưa? Ok. Một con quái vật không mắt. Khi được zoom lên 100 lần thì nó sẽ là một con quái vật thực sự. Nếu các bạn có thể xem, nó rất là thú vị thôi.